Quân đội Mỹ muốn xây dựng một lớp tàu nổi với tốc độ nhanh nhất thế giới. Họ muốn có một loại tàu có thể đạt tốc độ tới 60 hải lý một giờ, có thể mang các cảm biến điều khiển từ xa, có các mô đun tùy biến theo các nhiệm vụ khác nhau, có thể triển khai chiến thuật chiến tranh chớp nhoáng trên thực tế cùng với trực thăng mang theo tên lửa tấn công. Được vận hành bởi một thủy thủ đoàn và có thể triển khai nhiều nhiệm vụ tấn công nhanh. Nghe thì có vẻ như là một nhiệm vụ bất khả thi. Quân đội Mỹ đã tiến hành các thử nghiệm mở rộng, và X-Craft là chiếc tàu được thiết kế để có thể triển khai nhiệm vụ ở những vùng biển sâu. Vai trò truyền thống của Hải quân Mỹ là kiểm soát các vùng biển mở, khẳng định sức mạnh và cắt đứt nguồn cung hậu cần của kẻ thù khi cần thiết. Bây giờ, nhiệm vụ của họ là phải thành công trong cuộc chiến chống khủng bố. Các nguy cơ khủng bố ngày càng tăng. Để bảo vệ lợi ích quốc gia, người Mỹ cần một lớp tàu mới có khả năng phản ứng chớp nhoáng, có tốc độ cực nhanh trên mặt nước và đảm đương nhiều nhiệm vụ một cách linh hoạt. Những gì triển khai trên bản vẽ đã cho thấy hình hài của một loại tàu mới cho hải quân với khả năng tấn công nhanh trên bờ biển của đối phương. Với tư cách trưởng ban nghiên cứu hải quân, chuẩn đô đốc J. Cohen giải thích, với cuộc chiến thời nay và các cuộc chiến chống khủng bố toàn cầu, chúng tôi không những phải có khả năng kiểm soát các vùng biển sâu, triển khai các chiến dịch lớn, mà chúng tôi phải kiểm soát các vùng biển gần bờ, tập trung chủ yếu vào khu vực biển Đông, chống lại thủy lôi và các loại tàu ngầm, pháo, tên lửa hành trình và cả các loại thuyền nhỏ tấn công liều chết của khủng bố. Chiến đấu ở vùng nước nông gần bờ khiến hải quân đối mặt với nhiều nguy cơ mới, đòi hỏi họ phải chống lại các loại vũ khí ở mặt đất. Sự sống sót phụ thuộc vào công nghệ. Điều đó có nghĩa là phải sáng tạo ra những bảo mạch và phần mềm mới, động cơ mới và đạn thông minh. Ngoài ra, có thể bổ sung các công nghệ mới trong quá trình phát triển chúng. Các công nghệ khác nhau tân tiến ở những khía cạnh khác nhau. Về vật lý cơ bản, tàu nổi của chúng tôi là dòng một thân hay một khối thay đổi trong thời gian từ 30 đến 50 năm. Các loại radar, cảm biến, sonar, các loại vũ khí mà chúng tôi sử dụng, từ súng tới tên lửa cho đến vũ khí năng lượng cao, chúng ngày càng tân tiến. Ngay cả trước cuộc chiến chống khủng bố, Hải quân Mỹ đã phát triển các loại tàu tấn công tốc độ cao công nghệ mới. Nhân viên phát triển dự án của Ban nghiên cứu Hải quân Paul Ribbon đã dành cả cuộc đời để nghiên cứu những con tàu cao tốc. Những gì chúng tôi muốn là sự kết hợp của tốc độ cao, độ ổn định, tải trọng lớn và tầm hoạt động xa. Rất nhiều thứ chúng tôi phải phân tích để cho ra một mẫu thiết kế thỏa mãn cao nhất với những tiêu chí đặt ra. Seakeeping có nghĩa là độ ổn định. Đó là sự ổn định khi tàu lướt qua những đợt sóng lớn với tốc độ cao. Gần như tất cả năng lượng sóng biển tập trung vào phần tiếp xúc với vỏ tàu. Vì thế, những nghiên cứu trong suốt hơn 50 năm qua của chúng tôi là phân tán triệt tiêu sự tiếp xúc này. Giải pháp truyền thống để giữ tàu ổn định là thay đổi hình dạng của thân tàu. Nhưng với X-Craft, họ đã phải tính toán lại thiết kế hoàn toàn. Các công trình sư hải quân đã dành nhiều tâm huyết để nâng thân tàu lên cao khỏi mặt nước. Tàu cánh ngầm hydrofoil là một trong những giải pháp đã xuất hiện từ lâu. Đây là một mẫu tàu cánh ngầm theo kiểu thông thường dành cho tàu tuần duyên. Công nghệ tân tiến nhất là hệ thống cánh ngầm. Khi đạt đến một tốc độ nhất định, nó sẽ nâng tàu lên khỏi mặt nước, làm giảm sự tiếp xúc của vỏ tàu với mặt nước. Các tàu cánh ngầm kiểu này được đưa vào trang bị cho hải quân từ cuối năm 1970. Với sức mạnh của động cơ tua bin khí hơn 17.000 sức ngựa, nó có thể đạt tốc độ hơn 48 hải lý một giờ. Hải quân Hoa Kỳ cố gắng tiến một bước xa hơn nữa. Tàu đệm khí hovercraft trên thực tế có thể di chuyển hoàn toàn tách trên những con sóng mà không hề chạm vào nước. Một phương tiện khác nữa là LCAC. Nó có thể lướt đi trên mặt nước bằng cách tự tạo một đệm không khí phía dưới và di chuyển trên đệm không khí đó.
LCAC là một loại tàu điện khí hovercraft, có thể đạt tốc độ tới 40 hải lý một giờ. Lướt trên đường không khí, loại tàu này có thể dùng để triển khai những đợt đổ bộ nhanh, gồm các hoạt động thả hàng hóa, binh lính, phương tiện. Tham vọng của một loại tàu có hình dáng hoàn hảo, X-Craft, đưa Hải quân Mỹ trở về với một trong những thiết kế xưa cũ nhất của con người. Tàu hai thân catamaran. Họ sửa đổi một con phà thương mại và tạo nên một con tàu tốc độ cao mang tên HSV. Tàu hai thân catamaran mang đến nhiều lợi thế với tải trọng lớn, ổn định trên mặt nước, di chuyển tốt qua những đợt sóng lớn. Con tàu khổng lồ như thế này có thể chở tới 1.000 quân, và độ ổn định của nó được lực lượng chiến bộ Mỹ đánh giá rất cao. Hải quân Hoa Kỳ có một bước đột phá nữa với bản thiết kế tàu SWAT. Loại tàu lý tưởng chính là SWAT. Nó là loại tàu hai thân với tiết diện tiếp nước nhỏ. Thiết kế thân đôi của nó về cơ bản có hình dạng như ngư lôi, chìm xuống sâu dưới bề mặt nước và triệt tiêu năng lượng của sóng. Hải quân cũng có một thiết kế khác đặt trên bàn, cũng là mẫu sử dụng buồng kiểu dạng ngư lôi mang tên Sea Slide, nhưng nó có tới 4 buồng. Mẫu thử nghiệm này chỉ dài 32 mét, nhưng có độ ổn định tăng gấp 3 lần so với tàu thông thường cùng cỡ. Nó đạt tốc độ 30 hải lý một giờ trên sóng, có độ cao hơn một khung thành bóng đá. Các mẫu tàu tiền bối của X-Craft có thiết kế rất đa dạng, cho tới cả một mẫu đặc biệt mà không có tương lai rõ ràng là Sea Flyer. Chương trình Sea Flyer có thiết kế như là một dạng công nghệ chân nâng. Chúng tôi có một phần cố định đặt dưới thân chính nặng khoảng 300 tấn, lớn đến mức có thể đi bộ bên trong đó. Phần lõi của nó nặng 160 tấn. Nó đem lại sức nâng rất lớn ở sâu dưới nước, triệt tiêu năng lượng tiếp xúc trên bề mặt nước và phần thân trên của tàu được nâng khỏi mặt nước, giảm tối đa sự tiếp xúc với bề mặt. Sea Flyer có thân tàu được nâng lên khỏi mặt nước, lướt trên những con sóng lớn. Nhưng giống như nhiều thiết kế khác, Sea Flyer không mang đến câu trả lời thỏa đáng. Một loại tàu hoàn hảo kết hợp tốc độ cao, ổn định và tải trọng lớn như X-Craft vẫn còn bỏ ngỏ. Sự tổng hợp của tốc độ, độ bền bỉ và linh hoạt trong mỗi cỗ máy chiến đấu nổi trên mặt nước được ra cho công ty thiết kế hàng hải của Anh là New Jersey và đối tác. New Jersey là chuyên gia nổi tiếng về tốc độ và công ty của ông đã thiết kế hơn 140 chiếc tàu tốc độ cao. Động lực của tôi đó là sản xuất ra những chiếc tàu có tốc độ rất lớn và có ngoại hình đẹp, nhưng vẫn có thiết kế truyền thống và đẩy tới giới hạn tốt hơn, nhanh hơn và hiệu quả hơn. Công ty New Jersey đã thiết kế một số kiểu phà thương mại có tốc độ nhanh nhất thế giới, như chiếc MV Fairweather, thường hoạt động ở Alaska. Với bất kỳ chiếc tàu tốc độ cao nào, thách thức thực sự còn hơn cả cấu trúc của nó. Nó phải có một cấu trúc mang được tải trọng lớn, lướt song hành với những con sóng. Với X-Craft, họ muốn chúng tôi áp dụng những công nghệ thương mại dân dụng tốt nhất có sẵn. Họ muốn nó được quân sự hóa. Một chiếc X-Craft khác biệt hoàn toàn so với một chiếc phà dân sự. Nó mang được tải trọng lớn, tầm hoạt động xa, tốc độ nhanh. Hải quân muốn chiếc tàu phải có tầm hoạt động lên tới 4.000 hải lý trên biển mà không cần tiếp liệu. Đây là một thiết kế mà New Jersey hay bất cứ ai khác chưa từng làm thử. Chúng tôi đi đến kết luận là với tốc độ, tải trọng và tầm hoạt động cụ thể đó, thì thiết kế hai thân catamaran là giải pháp tối ưu. X-Craft phải di chuyển trên sóng cao 3,5 mét. Đó là trở ngại mà ít tàu quân sự nào dám thử. Đồng nghiệp của G là Ed Dudson, là nhà thiết kế của X-Craft. Những gì anh phát hiện qua màn hình máy tính đúng là độc nhất vô nhị. Đây là chiếc tàu hai thân lớn nhất mà chúng tôi thiết kế ở Mỹ.
Cũng là lần đầu chúng tôi đảm nhiệm một dự án quan trọng thế này. X-Craft là một mẫu có khả năng giữ ổn định rất cao, tốt hơn rất nhiều so với mẫu 2 thân tiêu chuẩn. Tôi đang có ở đây bản giả lập của nó. Ở bên mé tay phải là mẫu 2 thân thông thường và bên trái là của X-Craft. Đây là so sánh khi tàu đi với tốc độ 40 hải lý một giờ. Và bạn có thể thấy sự khác biệt rất lớn ở bên phải. Phần thép di chuyển xuống sâu rất nhiều, trong khi với X-Craft thì nhẹ nhàng hơn. Điều này đặc biệt quan trọng khi X-Craft sẽ được giao nhiệm vụ bí mật ở ngoài biển, dưới những con sóng. Hải quân muốn phóng và thu hồi các tàu cao tốc nhỏ để tiếp cận các mục tiêu nguy hiểm trong các chiến dịch đặc biệt. Xuồng tuần tra cao tốc thân cứng có thể bơm phồng gọi là RIV, được sử dụng để chuyên chở đội tác chiến đặc biệt. RIV dùng để giám sát chuyển quân các tàu, triển khai mọi hình thức của chiến thuật chiến tranh chớp nhoáng. Nhưng việc thả và thu hồi RIV chưa từng được thực hành trên tàu catamaran. Điều này đặt ra thách thức lớn đối với đội ngũ thiết kế người Anh. Vấn đề lớn nhất là phải biết được mức tải là bao nhiêu. Tôi có một đoạn video thử nghiệm nhỏ về quá trình thu hồi tàu cao tốc nhỏ ở cửa sau X-Craft. 11-meter rib or scale 11-meter rib coming into the back end of the X-Craft. This is taken in about a 3-meter sea. Ở mức sóng biển cao 3 mét, bạn có thể thấy khi tàu nhỏ tiếp cận, mức nước dao động rất lớn. And then the cradle is automatically retracted into the ship. Hiện tượng xâm thực bọt khí là khi tàu di chuyển với tốc độ cao, phần chênh lệch áp suất trên mặt thân chân vịt trong khi vận hành đã tạo ra những bọt khí và khiến nước sôi. Việc sinh ra từ nước đun sôi ảnh hưởng lớn đến hiệu suất của chân vịt và làm hao mòn bề mặt cánh chân vịt. Thông thường, chúng tôi sử dụng động cơ phản lực nước để đạt tốc độ 35 hải lý một giờ. Với loại động cơ phản lực nước, dòng nước hút mạnh qua cửa xả. Quân đội Mỹ bắt đầu sử dụng loại động cơ này ở các loại tàu tuần tra tốc độ cao vào cuối những năm 1990. Với các xuồng cao tốc, động cơ phản lực nước làm giảm lực ma sát và nâng khả năng xoay trở linh hoạt và tạo thêm sức đẩy so với động cơ chân vịt. Some of these interface areas with the heel on the bottom can be quite tricky, but I think the rest of it is reasonably straightforward. It's going to be a nice looking boat when it's finished. Đội thiết kế của anh phát hiện ra là họ chỉ có thể tiến xa với phần giả lập trên máy tính bằng cách thử nghiệm X-Craft hoạt động thế nào trên biển. Chúng tôi tin tưởng rằng các công cụ hiện đại chính là yếu tố cơ bản phục vụ công việc của chúng tôi. Các công cụ cơ bản, nhất là máy tính để xác định lực kéo của tàu. Tuy nhiên, với một thiết kế mới như vậy, chúng tôi tin là để đạt được thành công lớn nhất, cần phải có sự kiểm nghiệm trên thực tế. Công tác kiểm tra thực tế được tiến hành ở Trung tâm thử nghiệm tác chiến bề mặt NAVSEA ở Cardiff. Đây là một trong những trung tâm thử nghiệm lớn nhất trên thế giới. Dài hơn một sân bóng đá, nó có thể tạo ra các cơn sóng thử nghiệm cao tới hơn 12 mét. Đưa cái này lên đó, xoay ngoặt lại. Dan Hayden đảm nhiệm quá trình kiểm tra quan trọng này. Yêu cầu tối quan trọng với Hải quân Mỹ chính là xác định dữ liệu tiềm năng thực tế của dự án. Công việc của chúng tôi là xác định các dữ liệu ban đầu để chứng minh mẫu thử trình diễn thực tế đáp ứng được một số tiêu chí đề ra của Hải quân. Ở mẫu X-Craft với mẫu thử 7,6 mét này, chúng tôi sẽ thử trong vòng 3 tuần rưỡi cho đến 4 tuần. Kể từ năm 1960, chúng tôi đã tiến hành thử nghiệm trên các mô hình khác nhau. Và 45 năm sau, chúng tôi vẫn tập trung làm việc đó. Nhiều thứ không thể tính toán được, vì thế chúng tôi phải hoàn toàn nhập dữ liệu vào trong máy tính. Khi đưa xuống đây, chúng tôi phải nối các cáp điều khiển để kiểm tra vận hành thiết bị. Các cảm biến mà chúng tôi có, cụ thể trong trường hợp này, chúng tôi lắp ở bên trên mẫu thử sẽ cung cấp dữ liệu tốc độ, một số chỉ số đo khác. Các máy quay đặt trên mẫu X-Craft để kiểm tra khả năng chuyển động thực tế trong phần giả lập.
Some of the things that you Một don't số see thứ when mà you're bạn looking at không the thể hiểu data, rõ khi nhìn vào dữ liệu, picking cần up kiểm a tra thực tế. particular amount of spray coming over the bow, or if you're Khi getting vận a hành mẫu certain thử amount này, of damping nó sẽ cung for cấp a độ particular xả lâm ở hull mức form độ that's nào đó coming. Those so are the với things thân that you tàu see thực. when you look at the video. Dan's colleague, Dan Grant Colley Rossnell, là người giám sát manages khả the năng thao diễn maneuvering của mẫu thử tests, how cũng well như it khả năng lái steers. chuyển hướng của nó. Because Do X-craft would là exceed tốc độ 50 quá 50 knots, hải lý it một giờ, requires building a cần một mẫu larger thử lớn model hơn and và phải testing thực it nghiệm on trên the hồ. lake. Mẫu thử này rất hiệu quả trong việc dự đoán quá trình trình diễn toàn phần của con tàu thực sự. Chúng tôi tiến hành so sánh thường xuyên giữa mẫu thử và máy tính với tỷ lệ thật. Ban đầu chúng tôi thả mẫu thử xuống nước và kiểm tra tốc độ. Sau đó là khả năng xoay chuyển thao diễn. Chúng tôi thử chạy với tốc độ 15 hải lý một giờ, tương đương với tốc độ gần 60 hải lý trên thực tế. Chúng tôi sẽ tiến hành bài thử nghiệm vượt qua giới hạn để đảm bảo không có vấn đề gì xảy ra sau này. Cho đến nay, đây là mẫu thử tốt nhất mà chúng tôi có. Nó vận hành rất tốt trên hồ. Thành công nối tiếp thành công. Khi thử nghiệm hoàn tất, Hải quân Mỹ sẽ cho chế tạo mẫu thử tỷ lệ 1:1 của X-Craft. Titan Corporation Tập đoàn of San Titan Diego ở San Diego gets the sẽ là job nhà of thầu prime chính. contractor. Titan turns to a Titan hợp small tác với Seattle Nicol shipbuilding Bros, firm, một công ty the sản xuất tàu Nichols nhỏ Brothers có trụ sở chính ở Boatyard, Seattle, for their expertise chuyên in gia công working vật liệu nhôm. aluminum. The Vật liệu lightweight này sẽ metal nhẹ hơn makes it 40% so 40% với lighter cảng than thép. if built of steel. Matt Nichols, president of the Chủ tịch của công shipyard, ty is Nicol proud of Bros, his fourth generation operation, with over trực tiếp tham gia vào quá 750 trình sản xuất ships mẫu to thử their thực tế đầu name. tiên. Công ty này từng đóng 750 chiếc tàu khác nhau. Nhôm là vật liệu khó gia công hơn rất nhiều. Vì là vật liệu nhẹ, cần kiểm soát nhiệt độ, kiểm soát môi trường. Mọi yếu tố này đều ảnh hưởng đến thành phẩm. Như các bạn thấy, chúng tôi đã hoàn thành phần bên ngoài. Vì vậy bây giờ sẽ phải hoàn thiện phần bên trong tàu để kiểm soát trọng lượng, kết nối các cấu trúc nhôm lại với nhau. Nichols could Nicol bend có thể là aluminum, chuyên gia gia but the công vật liệu boatyard nhôm, has no nhưng công ty này experience working chưa with the từng có kinh Navy, nghiệm làm việc với Hải and the quân. Blue Water Navy wants Trong them khi to đó, begin đối work tác của họ even muốn bắt before tay the vào công Brits việc have trước finished khi their người Anh design. hoàn thiện thiết kế. Khi bạn bắt đầu đóng tàu trước cả khi thiết kế hoàn tất, nghĩa là bạn phải chạy nước rút. Từng phần bản vẽ gửi tới xưởng sản xuất sẽ được thực hiện ngay. Khi khách hàng của bạn thay đổi trật tự, theo một khái niệm hoàn toàn mới, bạn phải cắt tàu ra thành từng phần, thiết kế lại và sau đó lắp ghép lại. In a process Quá called trình này gọi là design vừa thiết kế build, vừa chế tạo. construction Công ty and đóng tàu design và take nhà thiết kế place triển khai công việc cùng một simultaneously. lúc. Phải cảm ơn sự kỳ diệu của Internet và mạng toàn cầu. Các nhà thiết kế hoàn thiện phần công việc của họ trên máy tính và sau đó gửi trực tiếp ngay đến công ty đóng tàu. Tại đây, công nhân sẽ cắt nhôm, than và lắp ghép lại theo bản vẽ. Chúng tôi hoàn thiện toàn bộ thiết kế rồi gửi luôn. We produce the whole Người thing, Mỹ kiểm soát thông ship tin it to rồi sẵn them sàng gửi thẳng đến in máy the cắt. form of Vì thế có thể numerical nói là thông tin information chuyển ready to trực go tiếp từ straight máy into a tính cutting đến máy móc. machine. So the information comes right off Họ our cắt vật liệu computers và sau đó into a lắp ghép cutting lại. machine. They cut the parts and they put the boat together. At the very same time, Cùng lúc đó, new hệ thống weapon vũ khí systems mới and cũng được sensors hoàn are thiện. coming online. All of it requires Tất new cả những thứ này hardware đều and cần new đến phần cứng và phần software. mềm mới. Just Chỉ cần contemplating xét how it đến all việc fit ghép nối tất together cả những phần này made lại my với nhau head spin. cũng đủ đau đầu. The Navy wants X-Craft to be Hải able quân to Mỹ switch muốn missions at X-Craft the có thể flick of chuyển the đổi nhiệm wrist, vụ tùy thuộc a vào mối đe virtual dọa thực tế. seagoing Swiss Army knife. The solution Có turns nghĩa, out to be a nó sẽ surprising giống dao one. đa năng Thụy Sĩ. Tractor Giải pháp cuối cùng trailer-sized hóa ra boxes lại called vô mission cùng bất ngờ. modules. Những chiếc hộp Essentially, kích these cỡ are tương đương shipping xe đầu kéo containers được gọi là mô holding đun nhiệm sensors, vụ. Đây là những communications, and container vận weaponry. chuyển, trong đó It có can be các cảm biến switched điều khiển, around as kiểm soát vũ X-Craft's khí missions và có thể thay require. đổi tùy theo nhiệm vụ đặt ra cho X-Craft. The mission modules Các mô đun are nhiệm vụ được developed phát at the triển Naval ở Trung tâm Surface tác chiến mặt Warfare nước của Hải quân Mỹ Center, Panama ở thành phố City, Panama, Florida. Florida. Here, the Tại đây, technologies các công nghệ that tân tiến support nhất phục mine vụ tác chiến warfare, chống mìn, tấn amphibious công nội bộ, warfare, diving, lặn, life cứu hộ, support, and chiến dịch special của các lực lượng đặc operations biệt đều được đánh forces giá. are evaluated. Sam Taylor is Sam Taylor project là manager for quản the lý dự mission án phát triển các mô modules. đun nhiệm vụ. Philosophy behind mission modules is Với các mô such đun that nhiệm you vụ, can take and bạn có thể đảm have nhiệm và có tất all cả the các công cụ tools cần you thiết cùng một need lúc. in Khép one kín, gọn place, nhẹ. sort of self-contained, self-packaged, so that
that whole Toàn bộ các khả năng capability đó can be có thể moved chuyển from từ nền one tảng này sang nền tảng khác, platform to another, and from từ on trên đất shore liền to a ship, chuyển xuống tàu, from hoặc ship từ to tàu shore lên đất liền. between platforms Tất themselves, cả so năng lực that tiềm tàng đó capability sẽ phục vụ các phương án tác can chiến của be tàu. put onto a vessel of opportunity. This particular Mô đun module đặc biệt is này used for được Hải something the quân gọi Navy là calls chuẩn bị battle không gian chiến space đấu. preparation. It holds Nó a bao pair gồm of hai phương tiện không người lái UUVs. dưới nước. Here we Ở have đây chúng just tôi a có một standard container tiêu chuẩn dài container hơn 20 6 foot mét, by 8 rộng foot gần by 3 8 and a mét, half. It contains bao gồm một số some công nghệ mà technology that chúng tôi ONR's phát been triển trong working vài on năm for the qua last trong few lĩnh vực years không người lái. in the area of unmanned systems technology. It is an Nó là off-the-shelf một phương tiện hoạt động vehicle xa bờ that has been giúp chúng tôi adapted for hoàn the thành các job nhiệm that vụ we khác have. nhau. We've got Chúng things tôi that có go mặt từ from lập mission kế hoạch nhiệm planning vụ cho đến triển to khai nhiệm vụ mission và execution phân tích sau to khi hoàn thành nhiệm post-mission vụ. analysis Tất are cả all đều gói contained gọn in this trong one một container như container. thế này. We put it on board Những ship. nhiệm vụ tác chiến It cụ thể comes được on chuyển lên board for tàu. mission. Sau We đó execute trở our về, mission, chúng move tôi back lại off chuyển and các go mô for a đun khác different để mission. phục vụ các nhiệm vụ khác. UUVs are used for hay phương mine tiện không người lái dưới countermeasures nước được and sử dụng gathering để a tác chiến chống detailed thủy picture đôi, of the cùng với chụp underwater những hình ảnh chi environment tiết về where môi X trường will vịnh nơi take the battle. X-Craft đang hoạt động. This unit Phương can tiện đặc biệt travel này at depths có thể di below chuyển ở độ 600 sâu feet for 180 up to mét trong khoảng 18 18 giờ, hours, scanning quét the đáy sea biển bằng hình floor ảnh and màu. water column. Data Dữ liệu collected thu by thập the bởi UUV UUV instantly sẽ được reaches the chuyển về mô mission đun nhiệm vụ. module, where it Từ can đó be được chia shared sẻ và and phân tích ngay. evaluated. Công nghệ Technology phát triển come to đến a một điểm point mà chúng where tôi we có thể can triển take khai một and phương tiện put thế này a với những vehicle khu such vực as nguy hiểm. this out into the Và con dangerous người không phải ở areas đó. and not have to put a man out there. And Và điều đó vô cùng quan that's trọng. crucial. Keeping our ships, Giữ cho tàu của keeping chúng our tôi, subs, con người keeping của our chúng people tôi out of không the phải trực tiếp tham gia. minefields is what Đó là these mục đích systems của phương are tiện thế này. trying to achieve. All right, folks, whenever you're ready. Keeping the dangerous, Đảm dirty nhận những nhiệm jobs vụ nguy hiểm, to machines, robot có to thể tới đó robots, và to hoàn thành things tốt that nhiệm can vụ go một out cách an there toàn. and we can put in harm's way instead of human life. X-Craft's Các robot robots của keep X-Craft people from giúp con harm's người tránh những nguy way, not hiểm only ở on dưới the mặt sea, biển but và above the cả ở phía bên trên. battlefield. Called a UAV UAV, Fire Scout Fire là Scout loại is trực an thăng không người unmanned lái helicopter được điều khiển để used for giám sát và reconnaissance, trinh sát tấn công. targeting and attack. It can Nó có fly thể to bay ở độ cao 20,000 6.100 feet mét với and tầm hoạt range động over hơn 100 hải 100 lý nautical tính từ miles tàu. from the ship. All these sensors interconnect, Tất cả các thiết bị tinh vi building này on the được kết nối strengths và of củng cố each thế mạnh and của giving nhau, the Navy every opportunity to fight on its own terms. gợi ý cho Hải quân nhiều phương án tác chiến. In an ideal Đó world là and sự where tổng hợp we're các phương headed án is tác chiến. these would be part Trong một of cuộc a chiến lý tưởng mà chúng tôi phải overarching đối mặt. network of Chúng forces tôi là that một would phần của mạng basically lưới, allow you to see and know cho what's phép bạn going thấy on và biết underneath the chuyện gì water, đang diễn ra ở in dưới the nước, air, in trên trời, space, on trong the không gian, surface, allow you trên to mặt get đất, a cho picture phép bạn chụp of lại hình what's ảnh những going gì on đang xảy in ra all trong areas mọi of không gian battle chiến trường. space. We know where things are, Chúng we tôi know biết where thực tế things đang xảy ra aren't, những we gì, know where to go, phải đi where tới not đâu to go. và không cần tới đâu, Undersea, ở on the dưới mặt surface, biển, and in the air. trên mặt đất hay trên không. With its unique Với những hình ảnh vision of độc the nhất vô battle nhị về không space, gian chiến the trường, Navy Hải quân expects Mỹ kỳ vọng X-Craft to bring X-Craft the sẽ là công fight to cụ the dùng kẻ enemy. thù tới chân tường. A new Một loại tên lửa hành mini-cruise trình missile mới được under phát triển có development thể can mang đầu fire đạn nặng 200 bảng 200 Anh, pounds of high explosives through a đạt window tầm bắn frame hơn hundreds of 150 miles distant. km. 500 500 of quả these bom bay loại này inexpensive buzz có thể đặt bombs trong các mô đun could trên neatly một fit chiếc into X-Craft. X-Craft's modules. Amazingly, Điều đáng ngạc nhiên là X-Craft tốc độ speeds triển from khai the hoàn ink thành bottle X-Craft to từ the bản vẽ champagne tới bottle lễ hạ in thủy just 20 chỉ chưa đầy months. 20 tháng. Hầu Most hết các tàu Navy chiến hải ships quân take khác phải years mất to hàng năm mới build. đóng xong. For us to Với move chúng tôi, việc things nhanh chóng quickly chuyển through tới the quy trình hạ acquisition thủy cycle đóng vai is trò rất quan crucial trọng. for us to take technology Đem like những công this nghệ and này move tới it khu vực trên thực from the địa. scientists and engineers that work at it straight to the Lắp warfighter. ghép tổng And the thể sẽ quicker giúp that chúng tôi dễ acquisition dàng đào cycle tạo is, the và better vận and hành easier công it nghệ is for hơn. us to transition technology. And having something get out there as quickly Việc triển as khai the hoàn Sea thành Fighter nhanh chóng has, như vậy that's quả là điều khó tin. it's truly an awesome thing. For Matt Nichols, Đối với all Matt his Nichols, worries are coming mọi to lo an lắng end. của ông đã kết thúc. The thing that kept me up at night was the vessel had Tôi never nghĩ been chúng tôi đã built hoàn thành công before. việc tuyệt vời. Many systems that Nhiều went phần into của con this tàu đã vessel được hoàn thành. had never been put together Nhiều in hệ a thống được commercial lắp ghép. shipyard like ourselves. To do all this in 20 months, Hoàn thành tất cả the khối crew lượng had khổng lồ này trong thời tremendous gian 20 pride. tháng I'm talking quả là the vô good cùng tự pride hào. here. And they Tôi chứng really minh khả showed năng their của chúng tôi stuff. như thế nào, All tất the cả hệ thống systems, mới, and phát all minh the mới new innovations, và and to chi phí price giá it thành right
khiến tôi nhiều khi phải bật dậy lúc nửa đêm tự hỏi liệu mình đã làm đúng chưa. Nhưng cuối cùng đã không có vấn đề gì xảy ra. Kế hoạch được triển khai hiệu quả hơn, nhanh hơn và rẻ hơn. Scrap hoàn thiện và đưa ra biển, sẵn sàng kiểm chứng những công nghệ trang bị trên đó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy nhớ bấm đăng ký để theo dõi thêm nhiều video mới. Chúc bạn luôn vui vẻ.
Các mẫu tàu tiền bối của X-Craft có thiết kế rất đa dạng, cho tới cả một mẫu đặc biệt mà không có tương lai rõ ràng là Sea Flyer. Chương trình Sea Flyer có thiết kế như là một dạng công nghệ thân nâng. Chúng tôi có một phần cố định đặt dưới thân chính nặng khoảng 300 tấn, lớn đến mức có thể đi bộ bên trong đó. Phần lõi của nó nặng 160 tấn. Nó đem lại sức nâng rất lớn ở sâu dưới nước. Triệt tiêu năng lượng tiếp xúc trên bề mặt nước và phần thân trên của tàu được nâng khỏi mặt nước, giảm tối đa sự tiếp xúc với bề mặt. Sea Flyer's lifting foil raises the ship's body out of the water, and she rides the waves as if in a calm sea. But like the other boats, Sea Flyer didn't supply all the answers. The perfect balance of speed, stability, and payload for X-Craft's mission remained elusive. Ổn định và tải trọng lớn như X-Craft vẫn còn bỏ ngỏ. You're just starting today on this crew boat job. I'm not sure what. Synthesizing speed, endurance, and flexibility into a floating fighting machine fell to the English naval architect Nigel G. and Associates of Southampton, England. G's built a reputation on speed, and his company's portfolio bulges with over 140 ultra-high-speed vessels. Động lực của tôi đó là sản xuất ra những chiếc tàu có tốc độ rất lớn và có ngoại hình đẹp, nhưng vẫn có thiết kế truyền thống và đẩy tới giới hạn tốt hơn, nhanh hơn và hiệu quả hơn. G's group designed Công some ty of the Nigel world's G fastest đã thiết kế commercial một số kiểu phà ferries, thương mại like có the tốc độ nhanh MV nhất thế giới, Fairweather that như operates chiếc in MV Alaska. Fairweather thường hoạt động ở Alaska. Với bất kỳ chiếc tàu tốc độ cao nào, thách thức thực sự còn hơn cả cấu trúc của nó. Nó phải có một cấu trúc mang được tải trọng lớn, lướt song hành với những con sóng. Với X-Craft, họ muốn chúng tôi áp dụng những công nghệ thương mại dân dụng tốt nhất có sẵn. Họ muốn nó được quân sự hóa. Một chiếc X-Craft khác biệt hoàn toàn so với một chiếc phà dân sự. Nó mang được tải trọng lớn, tầm hoạt động xa, tốc độ nhanh. Hải quân muốn chiếc tàu phải có tầm hoạt động lên tới 4.000 hải lý trên biển mà không cần tiếp liệu. Đây là một thiết kế mà Nigel hay bất cứ ai khác chưa từng làm thử. Chúng tôi đi đến kết luận là với tốc độ, tải trọng và tầm hoạt động cụ thể đó, thì thiết kế hai thân catamaran là giải pháp tối ưu. X-Craft phải di chuyển trên sóng cao 3,5 mét. That meant it could make its way down rivers and narrows, crossing obstacles few fighting ships would dare. G chose colleague Ed Dudson to oversee X-Craft's là nhà thiết kế design. của X-Craft. What he saw Những gì anh phát emerging hiện on qua his màn hình máy computer tính đúng là was độc nhất vô nhị. unique. Đây là chiếc tàu hai thân lớn nhất mà chúng tôi thiết kế ở Mỹ. Cũng là lần đầu chúng tôi đảm nhiệm một dự án quan trọng thế này. X-Craft là một mẫu có khả năng giữ ổn định rất cao, tốt hơn rất nhiều so với mẫu hai thân tiêu chuẩn. Tôi đang có ở đây bản giả lập của nó. Ở bên mé tay phải là mẫu hai thân thông thường và bên trái rất nhiều thứ chúng tôi phải phân tích để cho ra một mẫu thiết kế thỏa mãn cao nhất với những tiêu chí đặt ra. Seakeeping means stability. Có nghĩa The là độ ability to ổn định. remain steady Đó as là a sự ship ổn định crashes khi tàu through lướt qua waves những at đợt high sóng lớn speed. với tốc độ cao. Gần như tất cả năng lượng sóng biển tập trung vào phần tiếp xúc với vỏ tàu. Vì thế, những nghiên cứu trong suốt hơn 50 năm qua của chúng tôi là phân tán triệt tiêu sự tiếp xúc này. The classic Giải pháp seakeeping truyền thống solution để giữ has tàu been ổn to định change là the thay đổi shape of hình the dạng ship's của thân hull. tàu. For Nhưng X-Craft, that với means entirely X-Craft, họ đã phải tính rethinking toán the lại thiết ship's kế hoàn design. toàn. Naval Các công trình architects sư have hải worked quân đã dành hard to nhiều tâm actually huyết để lift nâng the thân tàu boat lên above cao the khỏi mặt nước. seas. Tàu cánh ngầm The hydrofoil was part of a long là một trong evolution. những giải pháp đã xuất hiện từ lâu. Đây là một mẫu tàu cánh ngầm theo kiểu thông thường dành cho tàu tuần duyên. Công nghệ tân tiến nhất là hệ thống cánh ngầm. Khi đạt đến một tốc độ nhất định, nó sẽ nâng tàu lên khỏi mặt nước, làm giảm sự tiếp xúc của vỏ tàu với mặt nước. The Pegasus class of Các tàu cánh ngầm kiểu hydrofoils này were put into được đưa vào service trang by bị the cho Navy hải in the quân late từ cuối những năm 1970s. 1970. Powered by a single Với sức mạnh của động cơ 17,000 tua bin horsepower khí gas hơn turbine 17.000 sức engine, ngựa, they reached incredible speeds nó of có thể more đạt than tốc độ hơn 48 48 knots, hải lý một giờ. 55 miles per hour.
The Navy has even Hải tried quân Hoa Kỳ cố disposing of gắng hulls tiến một bước xa entirely. hơn nữa. Hovercraft Tàu actually đệm ride khí a bubble of hovercraft trên air thực over tế the có thể di waves, chuyển hoàn never toàn tách trên touching những the con sóng water. mà không hề chạm vào nước. Another way of doing it is Một phương tiện khác nữa LCAC. là LCAC. It rises above the sea surface on Nó có a thể lướt cushion đi of trên mặt air. nước bằng cách tự tạo một You đệm can không khí clearly phía dưới see the flexible skirts that go và di all chuyển trên around đệm it không khí đó. to keep the air in as much as possible. LCACs are LCAC hovercraft là that một loại reach tàu đệm speeds up khí to 40 hovercraft, knots, có thể đạt tốc độ 45 miles tới per 40 hour. hải lý một giờ. Flying on a pad Lướt of trên đệm air không allows khí, them to loại ride tàu này có thể directly dùng để up triển on khai the những đợt đổ bộ beaches, nhanh, gồm các hoạt discharging động their thả hàng cargo hóa, of binh tanks, lính, phương trucks, tiện. and troops. The pursuit of the perfect shape Tham vọng for của một loại tàu có hình X-craft dáng hoàn brought the hảo, Navy to one of X-craft, the đưa oldest Hải quân Mỹ designs trở về known với to một trong những thiết humans, kế siêu the cũ nhất của con catamaran. người. Tàu hai thân They modified a catamaran. commercial ferry Họ sửa đổi and một con created a phà thương mại high-speed vessel và tạo nên một called con tàu tốc độ HSV. cao mang tên HSV. Twin-hulled Tàu hai thân catamarans have big catamaran advantages, mang đến nhiều among lợi them thế cargo với tải capacity trọng and lớn, improved ổn định trên mặt nước, seakeeping, riding well di chuyển through tốt most qua sea những đợt sóng states. lớn. Seagoing Con tàu khổng lồ giants như thế like này these có thể carry chở tới nearly 1.000 quân. 1,000 troops, and their Và độ ổn seakeeping định của nó abilities are được much lực lượng appreciated bộ by Mỹ đánh Marines giá rất battling cao. seasickness. The Hải Navy quân Hoa made Kỳ có further một bước đột phá breakthroughs with nữa a design với bản called thiết kế tàu SWAT. SWAT. The ideal Loại tàu lý tưởng chính là vessel SWAT. is a swath. It's a Nó là small loại tàu hai thân waterplane area với tiết twin diện hull. tiếp nước nhỏ. The twin Thiết kế thân hulls đôi của nó basically về cơ are bản two có hình dạng torpedo như ngư lôi, shaped chìm buoyancy xuống sâu dưới chambers bề mặt nước fairly và deep triệt tiêu năng away lượng from của the sóng. wave energy. The Navy had Hải yet quân another cũng có một thiết variation kế on khác the đặt table, trên bàn, a twin cũng là mẫu torpedo sử dụng concept buồng kiểu called dạng ngư Sea lôi Slice, mang tên Sea Slide, incorporating 4 nhưng nó có tới 4 teardrop-shaped buồng. hulls. This Mẫu thử nghiệm prototype này is only chỉ dài 32 105 mét, feet long, but in rough nhưng có seas độ has ổn the định tăng gấp stability 3 of a lần so conventional với ship tàu thông 3 thường times cùng its cỡ. size. It runs Nó at đạt tốc độ 30 30 hải knots, lý một giờ 35 trên miles per sóng hour, có độ in cao seas hơn một higher khung than a thành đá. football goalpost. Met Thế, the performance đáp ứng được specifications một that số the tiêu Navy chí đề ra has của Hải written quân. up for that particular concept. For the Ở mẫu X-Craft, the X-Craft 25th với mẫu scale, thử we 7,6 mét này, did chúng total tôi of sẽ 3.5 thử trong to vòng 4 3 tuần weeks rưỡi of cho testing. đến 4 tuần. Ever since the Kể từ năm 1960s, when 1960, computers first came into chúng tôi đã tiến hành existence, thử nghiệm they've trên các been mô saying hình that khác we nhau. would never have to do model testing. Well, Và it's 45 năm sau, 45 years chúng tôi later vẫn and tập they're trung làm điều still đó. working on it. There are some things that Nhiều thứ just không thể tính toán can't được, be vì modeled, thế that chúng aren't tôi phải hoàn completely toàn nhập dữ liệu vào trong máy evolved tính. into the computer program. Once we bring it Khi up đưa to the xuống đây, carriage, chúng tôi we'll phải pull all nối the các tháp cables điều up khiển để and kiểm then tra we'll vận begin hành thiết bị. instrument checkout. The sensors that we Các cảm usually biến mà chúng have, tôi có, in this cụ particular thể trong case, trường hợp we này, used a crossbow vertical chúng tôi gyro lắp which ở gave bên us trên mẫu thử roll, sẽ cung cấp pitch, dữ liệu tốc roll độ, and pitch rate, một số chỉ as số đo well khác. as some other angular rates. Multiple Các máy cameras quay gắn trên monitor mẫu X-Craft's X-Craft wave để running kiểm tra abilities khả during năng the chuyển động thực simulation. tế trong phần giả lập. Some of the things that you don't Một số see thứ when mà you're bạn looking at không the thể hiểu data, rõ i.e. khi nhìn vào if dữ liệu, you're picking cần up a kiểm tra thực tế. particular amount of spray coming over the bow, or if you're Khi getting vận a hành mẫu certain thử amount này, of damping nó sẽ cung for a cấp độ giả particular lập hull ở mức form độ that's nào coming, đó those so are the với things thân that you thuộc. see when you look at the video. Dan's colleague, Dan Grant Colley Rossnell, là người giám sát manages khả the năng thao diễn maneuvering của mẫu thử, tests, how cũng well như it khả năng lái steers. chuyển hướng của nó. Because Do X-Craft would đạt exceed tốc độ 50 quá 50 knots, hải lý it một giờ, requires building a cần một mẫu larger thử lớn model hơn and và phải thử testing it nghiệm on trên the hồ. lake. Mẫu thử này rất hiệu quả trong việc dự đoán quá trình trình diễn toàn phần của con tàu thực sự. Chúng tôi tiến hành so sánh thường xuyên giữa mẫu thử và máy tính với tỷ lệ thật. Ban đầu chúng tôi thả mẫu thử xuống nước và kiểm tra tốc độ. Sau đó là khả năng xoay chuyển thao diễn. Chúng tôi thử chạy với tốc độ 15 hải lý một giờ, tương đương với tốc độ gần 60 hải lý trên thực tế. Chúng tôi sẽ tiến hành bài thử nghiệm vượt qua giới hạn để đảm bảo không có vấn đề gì xảy ra sau này. Cho đến nay, đây là mẫu thử tốt nhất mà chúng tôi có. Nó vận hành rất tốt trên hồ. Success Thành công nối builds tiếp on thành công. success. With testing Khi complete, thử nghiệm the hoàn tất, Navy moves Hải quân towards Mỹ the sẽ cho first chế tạo mẫu thử prototype tỷ of lệ 1:1 X-Craft. của X-Craft. Titan Tập Corporation đoàn of San Titan ở Diego San gets Diego the sẽ job là of nhà thầu prime chính. contractor.
Titan turns to a Titan hợp small tác với Seattle Nikon shipbuilding Bros, firm, một công ty the sản xuất tàu Nichols nhỏ Brothers có trụ sở chính ở Boatyard, for Seattle, their expertise chuyên in gia công working vật liệu nhôm. aluminum. The Vật liệu lightweight này sẽ metal nhẹ hơn makes it 40% so 40% với lighter làm than thép. if built of steel. Matt Nichols, president of the chủ tịch của công shipyard, ty is Nikon proud of Bros, his fourth generation operation, with over trực tiếp tham gia vào quá 750 trình sản xuất mẫu ships thử to thực their tế đầu name. tiên. Công ty này từng đóng 750 chiếc tàu khác nhau. Nhôm là vật liệu khó gia công hơn rất nhiều, vì là vật liệu nhẹ, cần kiểm soát nhiệt độ, kiểm soát môi trường. Mọi yếu tố này đều ảnh hưởng On the đến của left-hand side, X-Craft. we've got the X-Craft. This is Đây là so operating in sánh about khi tàu đi với tốc độ 40 40 knots hải lý một in giờ. head seas. And you can see Và the bạn có thể thấy significant sự khác biệt difference rất in the lớn ở bên phải. motions from Phần the thép one di on chuyển xuống the sâu right-hand rất side nhiều. or the standard catamaran. You can see the Trong keel khi is với actually coming out X-Craft of the thì nhẹ water nhàng here. hơn. Plunged in deeply there. Điều này and đặc this biệt is quan moving, trọng of khi course, X-Craft but, sẽ được giao much nhiệm vụ more bí mật ở ngoài biển, dưới những con sóng. This is especially Hải quân muốn phóng important và thu because hồi các tàu X-Craft cao held tốc a nhỏ secret. để tiếp cận các Out mục at tiêu nguy sea, hiểm trong các underway, chiến dịch the đặc biệt. Navy wanted it to launch Xuồng and tuần tra cao recover tốc phần small cứng có thể high-speed bơm phồng, craft. gọi là RIB, Rigid hull được sử inflatable dụng để chuyên boats chở đội called tác chiến đặc ribs biệt. drive special RIB dùng để giám operations sát teams chuyển into quân harm's giữa các tàu, way. Ribs are used for surveillance, triển ship khai mọi hình thức của interdiction, chiến and thuật chiến tranh deployment chấp of all nhoáng. forms of black box covert operations. But launching and recovering Nhưng việc ribs thả và has thu never hồi been RIB attempted by a catamaran. chưa từng được thực hành trên tàu And this catamaran. proves to be a serious challenge for the British design team. Điều này đặt ra thách thức lớn đối với đội ngũ thiết kế người Anh. The biggest issues with designing this ramp Vấn đề is lớn nhất knowing là phải biết được mức how tải là bao strong it nhiêu. had to be, what the sea loads were. I've got here a video of some model tests we did. Tôi có một đoạn video thử nghiệm nhỏ về quá trình This thu is a hồi scale tàu model. cao This tốc is nhỏ ở a cửa sau small X-Craft. 11 meter rib or scale 11 meter rib coming into the back end of the X-Craft. This is taken in about a 3 meter sea. Ở mức sóng biển cao 3 mét, And you can see that as the bạn có boat thể thấy khi approaches, tàu nhỏ tiếp cận, it goes into the cradle, mức nước dao động rất lớn. and then the cradle is automatically retracted into the ship. Hiện tượng xâm Cavitation thực bọt is a khí phenomenon là khi unique tàu di to chuyển với tốc độ high-speed cao. vessels. Very Phần chênh high lệch áp suất suction trên forces mặt thân build chân up on vịt the trong khi vận propellers, hành đã tearing tạo the ra những water bọt khí apart and và actually khiến nước making sôi. it boil. The Việc forces sinh ra từ caused nước by bị the sôi ảnh water hưởng lớn boiling đến can hiệu suất actually của chân erode vịt propellers và làm hao mòn and bề of mặt cánh course chân can vịt. also decrease their efficiency. We would Thông thường, normally chúng tôi sử specify dụng động cơ phản water lực jet nước for anything để that's đạt tốc doing độ 35 35 hải lý knots. một giờ. In water Với jets, loại an động cơ engine phản lực drives nước, a pump that dòng nước forces hút mạnh qua large cửa xả. volumes of water through the jet. The U.S. Quân đội Mỹ bắt military đầu sử began dụng loại using động cơ này water cho các jets loại and tàu tuần fast tra tốc patrol độ cao boats vào and cuối ribs năm in the late 1990. 1990s. In high-speed Với các craft, xuồng cao tốc, water jets động have cơ phản lực reduced nước draft làm and giảm lực ma drag, sát và nâng creating khả more năng xoay trở linh hoạt maneuverability and more và tạo power thêm for sức their đẩy size so với compared to động cơ chân vịt. propellers. Some of these interface areas with the keel on the bottom can be quite tricky, but I think the rest of it is reasonably straightforward. It's going to be a nice looking boat when it's finished. The English Đội team thiết kế found của that Anh they phát could hiện only ra go so là họ far chỉ with có thể their tiến computer xa với phần giả simulations lập of trên how máy tính bằng X-Craft cách thử would nghiệm perform at X-Craft hoạt sea. động thế nào trên biển. We Chúng tôi believe tin in tưởng this rằng office các công that cụ hiện modern đại chính là yếu tố cơ bản tools phục vụ are công việc của chúng fundamental tôi. to what we do. Modern digital tools, Các công cụ cơ bản, computational nhất là máy tính tools để for xác định fluid lực kéo của dynamics, tàu. that is assessing the drag of the vessel. However, with Tuy a nhiên, new với một and thiết kế radical mới hull như vậy, form, we believe chúng tôi that tin it is là để still đạt được thành công necessary to lớn build nhất, a physical cần phải có model, sự kiểm nghiệm trên thực go tế. back to a tank and test it. Testing Công tác falls kiểm to tra the thực tế Naval được tiến hành ở Surface Trung tâm Warfare thử nghiệm Center tác in chiến bề Carter mặt Rock, Maryland. NAVSEA ở Carter Rock. It houses one Đây of là the một trong những largest trung tâm thử test nghiệm lớn tanks nhất in trên the thế giới. world. Longer than Dài a hơn một sân football bóng đá, field, it can nó có thể simulate the tạo ra các equivalent cơn of sóng thử nghiệm 40-foot cao tới hơn waves. 12 mét. When we get there, Đưa let's cái này swing lên it đó, around. xoay We'll ngoặt go lại. out bow first. Dan Hayden Dan manages the Hayden crucial đảm nhiệm quá seakeeping trình kiểm tra tests, quan trọng này. a top Yêu requirement cầu for the tối quan Navy trọng and a với Hải quân potential Mỹ chính là xác backbreaker định for dữ the liệu tiềm project. năng thực tế của dự án. Our job is Công to việc của chúng provide tôi là enough xác of định the các dữ liệu preliminary ban đầu data to prove that để that chứng minh mẫu concept thử has trình diễn indeed The Navy Quân wants đội to Mỹ build muốn the xây dựng một lớp fastest tàu nổi với warship tốc độ nhanh nhất afloat. thế giới. They wanted to charge Họ muốn through có một loại tàu 8-foot có thể đạt tốc độ seas at tới speeds 60 hải lý approaching một a giờ. mile a minute. Carry Có remote thể mang các cảm biến sensors, điều khiển từ xa, swap có out các mô đun weapons tùy as biến theo missions các nhiệm vụ khác change. nhau. Literally Có thể triển khai chiến morphing thuật from chiến tranh chấp covert nhoáng trên thực operations tế to a launching cùng với pad trực for thăng mang theo helicopters tên lửa and tấn công. missiles.
được vận hành bởi một thủy thủ đoàn but capable of và có delivering thể a triển khai nhiều nhiệm vụ multifaceted tấn công nhanh. assault. Nghe It thì có sounds vẻ like như là một mission nhiệm vụ bất khả impossible. thi. In the Quân đội Mỹ đã military, tiến hành các X thử nghiệm stands mở for rộng. experimental, and Và X-Craft is the X-Craft ship là chiếc designed tàu to được thiết break kế the để có mold thể of the triển Blue khai nhiệm vụ Water ở Navy. những vùng biển sâu. The Navy's Vai trò truyền thống traditional của Hải role quân Mỹ calls for là kiểm controlling soát the các vùng open biển mở, sea, khẳng định projecting sức mạnh power and và cắt cutting đứt nguồn off cung enemy hậu cần của supply kẻ thù khi lanes. cần thiết. Now Bây it giờ, must succeed nhiệm vụ của in a họ là new phải thành theater công of war. trong cuộc chiến chống khủng bố. Terrorist threats Các nguy loom cơ khủng bố large. ngày càng tăng. To Để defend bảo the vệ lợi ích nation, quốc it gia, needs a hot người new Mỹ class cần một of lớp ship tàu mới that có khả offers năng phản lightning ứng chấp nhoáng, response, có tốc độ cực speed nhanh over trên mặt nước water, and và đảm đương multi-role nhiều nhiệm vụ một flexibility. cách linh hoạt. What is sailed Những gì off triển the khai trên drawing bản vẽ boards đã represents cho a thấy new hình mission hài for của the một loại Navy. tàu mới cho Hải quân The với khả năng ability tấn to công nhanh quickly trên take bờ the biển của fight đối to the phương. enemy shores. As the Chief Với tư of cách Naval trưởng ban nghiên cứu Research, Hải quân, Rear Admiral J. Chuẩn đô đốc Cohen J. Cohen giải explains, thích. Với Với cuộc chiến thời nay và các cuộc chiến chống khủng bố toàn cầu, chúng tôi không những phải có khả năng kiểm soát các vùng biển sâu, triển khai các chiến dịch lớn, mà chúng tôi phải kiểm soát các vùng biển gần bờ, tập trung chủ yếu vào khu vực Biển Đông, chống lại thủy lôi và các loại tàu ngầm, pháo, tên lửa hành trình và cả các loại thuyền nhỏ tấn công liều chết của khủng bố. fighting Chiến near đấu into ở vùng nước shore nông gần poses a bờ whole khiến new Hải set quân đối of mặt với threats nhiều to nguy the cơ Navy, mới. requiring a ship Đòi to hỏi fight in a họ more phải chống lại fluid các loại vũ wartime khí environment đất. against land-based weapons. Sự Survival sống sót depends phụ on thuộc vào công nghệ. technology. That Điều đó means có nghĩa là everything phải from sáng tạo ra innovative những new bản mạch circuits và to phần mềm mới, software, power động plants cơ to mới smart và đạn munitions. thông minh. It also Ngoài means ra, being có able thể to bổ integrate sung các new công nghệ mới trong quá technologies trình phát as triển they chúng. develop. Các công nghệ khác nhau tân tiến ở những khía cạnh khác nhau. Về vật lý cơ bản, tàu nổi của chúng tôi là dòng một thân hay một khối thay đổi trong thời gian từ 30 đến 50 năm. Các loại radar, cảm biến, sonar, các loại vũ khí mà chúng tôi sử dụng, từ súng tới tên lửa cho đến vũ khí năng lượng cao, chúng ngày càng tân tiến. Even Ngay before cả the trước war cuộc on chiến chống khủng terrorism, bố, the Navy had been working to Hải develop quân new Mỹ đã phát triển các technology loại tàu for tấn công faster, tốc độ more cao công nghệ potent mới. fighting ships. Office Nhân of viên phát Naval triển dự Research án của Program Ban nghiên cứu Officer Hải Paul quân Rispin has Paul spent his Rispin career đã dành pursuing cả the cuộc đời need để for nghiên cứu speed. những con tàu cao tốc. What we would really like to Những have gì chúng is tôi a muốn là sự kết combination hợp của tốc độ cao, of high speed, good độ ổn định, seakeeping, high tải payload, trọng lớn long và range. tầm hoạt động xa. A lot of what we have to look